Một cặp đôi mới lạ đã bắn trúng mục tiêu một cách chính xác. Sự yêu thích của Lâm Canh Tân dành cho Triệu Lệ Dĩnh quá rõ ràng. Trên phim trường, Lâm Canh Tân lấy lý do không uống hết đưa cốc nước cho đạo diễn, ôm chặt đạo diễn từ phía sau, dù đạo diễn có kêu dừng cũng không chịu buông. Tai anh đỏ bừng khi nhét túi sưởi ấm vào tay Triệu Lệ Dĩnh. Cư dân mạng nói đùa, nếu Vu Văn Nguyệt có nhận thức này từ hồi đó thì Sở Kiều có thể kết thúc sau 40 tập rồi. Những câu chuyện thú vị từ đoàn làm phim, từ việc tập tạ đến những mặt dây chuyền hợp thời trang, mọi chi tiết đều ngọt ngào hơn cả kịch bản. Những cảnh quay hậu trường trong quá trình quay phim Du Hành cùng Phượng Hoàng mới bị rò rỉ gần đây khiến nhiều khán giả bật cười. Sự tương tác giữa cặp đôi diễn viên kỳ cựu Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh thậm chí còn hấp dẫn hơn cả chuyện tình cổ tích trong phim truyền hình. Cảnh này là cảnh mọi người sử dụng kính hiển vi để tìm đồ ngọt. Câu chuyện bắt đầu từ nửa tháng trước. Một số cư dân mạng tinh mắt đã phát hiện ra trong đoạn video hậu trường do đoàn làm phim công bố rằng hành động đưa cốc nước cho Triệu Lệ Dĩnh của Lâm Canh Tân có điểm bất thường. Lúc đó là cuối mùa thu và chúng tôi đang quay một cảnh đêm, đoàn làm phim đang bận rộn điều chỉnh thiết bị chiếu sáng. Lâm Canh Tân mặc trang phục hóa trang, đi đến ghế dài của Triệu Lệ Dĩnh với chiếc bình giữ nhiệt trên tay. Thấy cô ấy chỉ nhìn xuống điện thoại và không chú ý, anh ấy thực sự đã nhẹ nhàng chạm vào khuỷu tay cô ấy bằng đáy cốc. Khi Triệu Lệ Dĩnh ngẩng đầu lên hỏi có chuyện gì, cô lập tức tỏ vẻ đáng thương nói, tôi đổ nhiều nước quá, không uống hết được. Video này đã được chuyển tiếp hơn 200.000 lần. Với những lời bình luận đùa cợt, mức độ bào chữa của anh ta thậm chí còn tệ hơn cả cháu. Phận của hai người này có thể bắt nguồn từ Princess Aren 7 năm trước. Vào thời điểm đó, Triệu Lệ Dĩnh phàn nàn rằng Lâm Canh Tân cứ vài ngày lại đãi toàn bộ đoàn làm phim một cốc trà sữa. Sau đó, người hâm mộ phát hiện ra anh luôn gọi món bobo viên khoai môn mà Triệu Lệ Dĩnh yêu thích. Trong lần hợp tác thứ hai này, những hành động nhỏ trên phim trường của Lâm Canh Tân, 34 tuổi thậm chí còn thẳng thắn hơn trước. Có một cảnh nam chính phải dạy nữ chính cách viết chữ. Theo kịch bản, anh chỉ cần nắm lấy cổ tay cô, nhưng Lâm Canh Tân lại ôm cô từ phía sau. Đạo diễn đã hô rõ ghi cắt, nhưng anh vẫn giữ nguyên tư thế cho đến khi Triệu Lệ Dĩnh nhẹ nhàng dùng khuỷu tay huýt vào bụng anh. Nhân viên tại hiện trường tiết lộ rằng lúc đó Lâm Canh Tân đang cười rất vui vẻ, giống như một học sinh trung học vừa thành công trong một trò đùa vậy. Có rất nhiều câu chuyện. Tôi nghe nói có một cảnh mưa phải quay đến 7-8 lần nhưng đều không đạt yêu cầu. Sau này chúng tôi mới biết. Lâm Canh Tân cố tình cởi áo khoác khi đạo diễn ra hiệu dừng, chỉ để kịp mặt cho Triệu Lệ Dĩnh. Huấn luyện viên võ thuật này còn tiết lộ, trước khi chính thức quay cảnh cõng người trên lưng, Lâm Canh Tân đã bí mật tập tạ trong nửa tháng, nói rằng anh muốn thể hiện trạng thái làm việc tốt nhất. Kết quả là, đến ngày anh thực sự cõng Triệu Lệ Dĩnh trên lưng, cô nói. Gần đây anh đã trở nên mạnh mẽ hơn rồi, anh vui mừng đến nỗi gần như không thể đứng yên. Hiện nay có một chủ đề đặc biệt trên Internet có tên là những cặp đôi mới lạ, và mỗi ngày đều có những khám phá mới. Ví dụ, khi Lâm Canh Tân chỉnh lại mũ miệng cho Triệu Lệ Dĩnh, ngón tay của anh luôn vô thức vuốt ve tua rua trên trâm cài tóc, khi hai người diễn chung, anh luôn là người đầu. Ngay cả trong những bức ảnh do phóng viên chụp tại hiện trường, chỉ cần Triệu Lệ Dĩnh đứng trước ống kính, Lâm Canh Tân rất có thể sẽ nhìn chằm chằm vào cô ở góc phòng. Những chi tiết này đã được cư dân mạng lập thành biểu đồ so sánh dạng lưới 9 ô vuông, với nội dung, nếu lúc đó Dư Văn Nguyệt có nhận thức này thì Sở Kiều truyện có thể kết thúc sau 40 tập. Điều khiến người hâm mộ chính Phú phát cuồng nhất chính là sự thân mật tự nhiên giữa hai người. Trong buổi họp báo, người dẫn chương trình hỏi liệu anh có nghĩ người kia đã thay đổi không? Lâm Canh Tân không cần suy nghĩ cũng nói, đẹp hơn. Nói xong, anh ta ngượng ngùng cúi đầu và mỉm cười. Hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh che miệng để nhịn cười ngay lập tức đã được biến thành biểu tượng cảm xúc và lan truyền rộng rãi. Một người hâm mộ đã tính toán cụ thể rằng mỗi khi Lâm Canh Tân xuất hiện trong cùng một khung hình với Triệu Lệ Dĩnh, khóe miệng của anh ấy sẽ nhếch lên trung bình 15 độ, má táo của anh ấy sẽ biến thành má đào khi cười.
Tuy nhiên, bằng chứng xác thực nhất đến từ những tiết lộ của các thành viên phi hành đoàn trong tài khoản kèn trung thép của họ. Kỹ thuật viên ánh sáng mơ hồ nhắc đến trên diễn đàn xã hội rằng sau khi quay xong một cảnh đêm, anh đã tận mắt chứng kiến Lâm Canh Tân đưa túi sưởi ấm tay cho Triệu Lệ Dĩnh, tai anh đỏ bừng. Anh chàng trong nhóm đạo cụ cũng cho biết, Lâm Canh Tân thường kéo ghế nằm của hai người lại gần nhau hơn để tập thoại. Kết tất cả những chi tiết vụn vặt này lại với nhau. Không có gì ngạc nhiên khi cư dân mạng nói rằng, nếu không phải thế, tôi đã ăn mất bàn phím rồi. Tất nhiên, một số người cho rằng đây là sự tương tác bình thường giữa các đồng nghiệp. Suy cho cùng, cả hai đều là diễn viên chuyên nghiệp và có thể họ chỉ có mối quan hệ tốt đẹp. Nhưng khán giả không thể không thích thú khi nhìn thấy vì những tương tác ngọt ngào được thiết kế theo kịch bản, mọi người lại thích chọn lọc những chi tiết vụn vặt trong những cảnh quay hậu trường này. Giống như lời cô Trương ở nhà bên cạnh nói. Đây không phải là cách những người trẻ tuổi nên yêu sao? Hôm nay mượn một cuốn sách và ngày mai trả lại bút. Những câu thẳng thắn thì nhàm chán. Hiện tại, rating của du lịch cùng công chúa đang tăng đều đặn. Ngoài việc theo dõi chương trình, niềm vui lớn nhất của khán giả mỗi ngày là chờ đợi những tiết mục mới của đoàn làm phim. Tôi nghe nói gần đây có một người hâm mộ đã chụp ảnh Lâm Canh Tân giúp Triệu Lệ Dĩnh xách túi, trên túi có treo mặt dây chuyền đồ chơi thời thượng mà anh ấy làm gương mặt đại diện. Sự việc này đã khiến chủ đề chính phủ trở nên sôi động trong nhiều ngày. Có người đã đào lại những bức ảnh cũ của hai người khi tham dự một sự kiện cách đây 3 năm và phát hiện Triệu Lệ Dĩnh đang cầm chiếc cốc giữ nhiệt mà. Tin đồn trong ngành giải trí lúc nào cũng đúng lúc sai, nhưng lần này mọi người lại coi đó là chuyện nghiêm trọng, có lẽ vì tình tiết quá thực tế. Không hề có cảnh lãng mạn nào được tạo ra một cách có chủ đích, thay vào đó chỉ là những điều nhỏ nhặt như truyền cốc nước, mặc áo khoác và giúp mang túi. Giống như những người trẻ trong khu phố gặp nhau mỗi ngày và yêu nhau, họ có thể giấu cha mẹ nhưng không thể giấu được con mắt tin tường của hàng xóm. Bộ phim mới chỉ đi được một nửa chặng đường và sẽ còn nhiều cảnh đối đầu nữa, nên khán giả đã dọn ghế và sẵn sàng tiếp tục tìm kèo. Nhưng nói đi cũng phải nói lại. Cuối cùng thì diễn viên cũng phải lên tiếng thông qua tác phẩm của mình. Lý do khiến The Travel with the Phoenix có thể gây ra nhiều cuộc thảo luận như vậy là vì kỹ năng diễn xuất của hai diễn viên chính đã làm nổi bật bối cảnh. Những tương tác trên và ngoài sân khấu có thể được coi là những lợi ích bổ sung để khán giả quan hệ giữa các bên liên quan, như anh Vương sống ở tầng 6 cho biết. Những người trẻ tuổi biết việc của mình, chúng tôi chỉ xem TV cho vui. Điều này đúng. Suy cho cùng, cuộc sống không phải là một bộ phim truyền hình. Điều quan trọng nhất là sống hạnh phúc. Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành một người phụ nữ giàu có. Thật sai lầm khi nói rằng cô ấy không giàu hơn Phùng Thiệu Phong. Sau khi Giao Ly Yên và Phen Sa Phong ly hôn, nhiều người không hiểu tại sao Giao Ly Yên lại giao quyền nuôi con cho Phen Sa Phong. Thậm chí có người còn nói rằng Triệu Lệ Dĩnh quá coi trọng sự nghiệp và không thể dành thời gian nuôi dạy con cái. Sau đó, Triệu Lệ Dĩnh cho biết không phải cô không muốn giành quyền nuôi con mà là Phùng Thiệu Phong giàu có hơn cô. Trên thực tế, điều đó là đúng. Phùng Thiệu Phong sinh ra trong một gia đình giàu có, tài sản của mặc dù không mấy nổi tiếng trong giới giải trí nhưng anh vẫn có nguồn lực tốt, đặc biệt là sau khi kết hôn với Triệu Lệ Dĩnh, chỉ trong vài năm, anh hẳn đã kiếm được rất nhiều tiền. Tuy nhiên, nếu không tính đến tài sản của bố mẹ Phùng Thiệu Phong thì giá trị tài sản ròng của Phùng Thiệu Phong chắc chắn không thể so sánh với Triệu Lệ Dĩnh. Kể từ khi Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh ly hôn, anh hiếm khi xuất hiện trước công chúng và danh tiếng của anh ngày càng giảm sút. Nhiều cư dân mạng cho rằng Phùng Thiệu Phong hiện đang phải hối hận. Dù sao thì độ nổi tiếng của Triệu Lệ Dĩnh vẫn còn cao, tương lai phát triển của cô vẫn còn tươi sáng. Bộ phim mới Ghê Tây Du Ký của Triệu Lệ Dĩnh hiện đang trong quá trình quay phim. Đây là lần hợp tác thứ hai giữa Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân kể từ Sở Kiều Truyện. Có thể coi là sự đền bù cho sự tiếc nuối của người hâm mộ Sở Kiều Truyện ban đầu. Nhưng chỉ là diễn viên của Ghê Dư Phong. Mà trong thông báo chính thức về dàn diễn viên của Ghê Dư Phong,
Tên của Triệu Lệ Dĩnh còn xuất hiện 2 lần, một lần sau nam diễn viên chính, một lần sau nhà sản xuất. Trách nhiệm của nhà sản xuất chủ yếu là hỗ trợ sắp xếp công việc hàng ngày và chịu trách nhiệm chi tiêu quỹ sản xuất. Nói cách khác, toàn bộ kinh phí quay phim E Dư Phong đều do Triệu Lệ Dĩnh đầu tư. Không cần phải nói, chi phí sản xuất của bộ phim này rất cao, đặc biệt là đối với một tác phẩm lớn như Phoenix Liner. Chỉ riêng tiền lương của Lâm Canh Tân đã lên tới hàng chục triệu. Cộng thêm tất cả đạo cụ, bối cảnh, trang phục, vân vân, đây thực sự không phải là thứ mà người bình thường có thể mua được. Nhiều cư dân mạng đặt câu hỏi Triệu Lệ Dĩnh trở nên giàu có như vậy từ khi nào? Có vẻ như cô ấy đã âm thầm kiếm được một khoản tiền lớn. Trên thực tế, người ta đã tiết lộ từ lâu rằng giá trị tài sản ròng của Triệu Lệ Dĩnh là hơn 100 triệu đô la. Năm 2013, các bộ phim truy đuổi nàng tiên cá, Lục Trinh truyền kỳ và Cung điện hổ phách của Triệu Lệ Dĩnh liên tiếp trở thành bom tấn. Vào thời điểm đó, truyền thông đưa tin rằng thù lao của Triệu Lệ Dĩnh tăng gấp 100 lần chỉ sau một đêm và cô kiếm được 500.000 đô la cho một tập phim truyền hình. Độ nổi tiếng của Triệu Lệ Dĩnh có thể sánh ngang với Tôn Lệ, người nổi tiếng nhờ truyền thuyết chân hoàng truyện thời bấy giờ. Sau khi bộ phim Hoa Du Ký được phát sóng, độ nổi tiếng của cô đã tăng gấp 3. Có tin đồn rằng thù lao của Triệu Lệ Dĩnh khi quay bộ phim này lên tới 30 triệu đô. Có thể hình dung được mức cát xê của Triệu Lệ Dĩnh cao đến mức nào sau khi Hoa Thiên Cốt trở thành hit. Triệu Lệ Dĩnh không kém gì Angelababy. Với sự phát sóng của The Mythic Niner, Triệu Lệ Dĩnh dần bắt đầu chuyển mình từ một ngôi sao đang lên thành một nữ diễn viên có khả năng diễn xuất xuất chúng. Không chỉ độ nổi tiếng của cô tăng lên mà địa vị của cô trong ngành giải trí cũng trở thành tiền bối. Ngoài sự nghiệp thành công trong ngành điện ảnh và truyền hình, Triệu Lệ Dĩnh còn nhận được rất nhiều hợp đồng quảng cáo. Người ta nói rằng Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành ngôi sao được quảng cáo nhiều nhất vào thời điểm đó với 18 hợp đồng quảng cáo. Vào thời điểm đó, mức phí quảng cáo mà ONV10 trao cho Triệu Lệ Dĩnh lên tới 17 triệu nhân dân tệ. Có thể tưởng tượng, với 18 hợp đồng quảng cáo, Triệu Lệ Dĩnh có thể kiếm được ít nhất hàng trăm triệu. Năm 2017, cô đã lọt vào danh sách người nổi tiếng Trung Quốc của Forbes, đứng thứ tư với thu nhập 190 triệu nhân dân tệ, chỉ sau Dương Mịch, với mức chênh lệch thu nhập. Bạn nên biết rằng Dương Mịch là một cô gái thành phố lớn lên ở Bắc Kinh. Cô bắt đầu bước chân vào ngành giải trí từ khi còn nhỏ và được coi là đàn chị của Triệu Lệ Dĩnh. Cho dù là thời điểm ra mắt hay thời điểm nổi tiếng, Dương Mịch đều sớm hơn Triệu Lệ Dĩnh rất nhiều. Không dễ để Triệu Lệ Dĩnh, một cô gái nông thôn, có thể đuổi kịp Dương Mịch trong thời gian ngắn như vậy. Tất nhiên, không thể chỉ có Triệu Lệ Dĩnh đầu tư vào Phong Hưng. Tencent Pictures và New Classic Media cũng là nhà đầu tư. Người ta nói rằng sau khi Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh ly hôn, họ vẫn duy trì mối quan hệ rất tốt. Phùng Thiệu Phong thường đến thăm Triệu Lệ Dĩnh trên phim trường. Có lẽ một ngày nào đó hai người họ sẽ lại nổi tiếng.